Mọi người hãy like, chia sẻ, đăng ký kênh, ủng hộ mình nha, để mình có động lực làm thêm những video cho mọi người xem. Cảm ơn mọi người. Không biết tiếng Thụy Điển, mình dùng Google Dịch để cho mọi người dễ hiểu nha. Kiểm tra khả năng của bạn. Để được nhận vào khóa đào tạo phi công chiến đấu, bạn phải trải qua một số bài kiểm tra. Nó có thể bao gồm các bài kiểm tra về khả năng thể chất và nhận thức, chẳng hạn như thị giác, thính giác và khả năng tập trung. Ngoài các bài kiểm tra thể chất, bạn thường phải trải qua nhiều cuộc phỏng vấn để kiểm tra xem bạn có phù hợp để trở thành phi công chiến đấu hay không. Một phi công cần phải luôn nhận thức được mọi thứ đang diễn ra xung quanh họ. Tinh ý có nghĩa là họ có thể nhìn thấy những vấn đề hoặc mối nguy hiểm trước khi quá muộn. Bạn tinh ý đến mức nào? Nhìn kỹ từng bức tranh trong 15 giây, dấu lớn lật nắp lại, bạn có thể trả lời câu hỏi mà không cần nhìn lại bức tranh không? Phi công cần phối hợp tai mắt tốt để quản lý các điều khiển khác nhau trong buồng lái. Tại đây bạn có thể kiểm tra kỹ năng phối hợp của mình, nhấn nút bắt đầu. Bạn có thể dẫn vòng dọc theo sợi dây mà không cần chạm vào nó không? Bạn mất bao lâu để đi đến cuối cùng? Ghế tên lửa, ghế phóng 1. Ngồi xuống. 2. Thắt dây an toàn. 3. Hãy đẩy mình ra ngoài.
hãng sản xuất máy bay Saab nổi tiếng của Thụy Điển và trên thế giới. Saab 32 Lansen A32A là máy bay đầu tiên của Thụy Điển bay với tốc độ cao đến mức làm nổ tung hàng rào âm thanh. Vào cuối những năm 1950 và cho đến giữa những năm 1950, Lan rất quan trọng trong không quân Thụy Điển. Trong phần lớn thời kỳ chiến tranh lạnh, không quân Thụy Điển là lực lượng lớn thứ tư trên thế giới. Nhiệm vụ chính của lực lượng không quân là chiến đấu xâm lược nhằm vào các mục tiêu trên không và trên mặt đất. Tốt nhất là đã ở ngoài biển trước khi hạm đội xâm lược đến bờ biển đất nước. Phi đội tấn công lái chiếc A-32 Lan được trang bị robot mục tiêu Hải quân 04 có lẽ là thành phần mạnh nhất của lực lượng phòng thủ Thụy Điển. Máy bay nhưng đã được cải tiến để đáp ứng nhiệm vụ săn bắn và cứu hộ. Nhiệm vụ là canh chừng biển Baltic và ngăn chặn sự xâm lược của tàu chiến. Nỗ lực này có thể được thực hiện nhanh chóng và dưới sự chỉ huy trực tiếp của Tổng tư lệnh. Phi hành đoàn gồm có một phi công và một hoa tiêu. Với sự trợ giúp của radar của máy bay, người điều hướng có thể xác định vị trí mục tiêu và quản lý việc điều hướng. Chiếc 32 là một phần của phi đội bay đầu tiên E-1 được gọi thông tục là DK-3 vì loại của nó. Vũ trụ từ phiên bản trinh sát $32 C. Phi hành đoàn có thể chụp ảnh trong bóng tối với sự trợ giúp của bom ảnh có chức năng chụp ảnh. Phiên bản máy bay chiến đấu J328 là máy bay Diat lên hoạt động trong mọi thời tiết đầu tiên của Thụy Điển, được bắn ở khoảng cách 15 km. Các Neader ngoài ra, Bepdow Nation bao gồm máy tự động 20mm cố định và cũng như bom thuộc nhiều loại và kích cỡ khác nhau. Máy bay tàu bay 32.197 này đã được chế tạo được phê duyệt về tính mới năm 1957 và được đặt trên F-6 Catbox. Nó đã ngừng hoạt động và được chuyển vào tháng 10 năm 1975 cho các bộ sưu tập lịch sử hàng không tại Malmö ở Linköping năm 1985. Chiếc máy bay được đặt bên ngoài không quân trước khi mở rộng và mở cửa trở lại bảo tàng vào năm 2010. TP-47 PBV Canso A Catalina. Máy bay vận chuyển và cứu hộ TP-47 là một loại tàu bay lội nước có khả năng hoạt động cả trên đất liền và dưới nước. Nếu người ta nhìn vào thân máy bay thì sự tương đồng với thân tàu sẽ trở nên rõ ràng. Bộ phận hạ cánh có thể thu vào và phần bên ngoài của cánh có thể được hạ xuống để tạo thành phao hoặc phao hỗ trợ giúp ổn định máy bay khi hạ cánh trên mặt nước. Máy bay có cấu trúc khung kim loại với vải được căng trên đó bằng sơn bóng. Các dịch vụ điều khiển cũng được xây dựng theo cách này. Sứ mệnh ở Thụy Điển. Catalina chủ yếu được sử dụng cho các hoạt động cứu hộ trên không và trên biển nhưng cũng có thể được điều chỉnh cho nhiệm vụ trinh sát và cứu thương trên không. Những chiếc Catalina của Thụy Điển không có vũ khí, nhưng trong chiến tranh thế giới thứ hai, các quốc gia liên quan đã sử dụng loại máy bay này để phóng các mũi tấn công sâu chống lại tàu ngầm. Máy bay này có thể bay trên không trong thời gian dài. Với lượng nhiên liệu bình thường, nó có thể bay trên không trong 18 giờ. Thời gian này có thể kéo dài đến 24 giờ nếu có thêm thùng nhiên liệu. Trong quá trình tìm kiếm, chiếc DC-3 của Thụy Điển bị bắn hạ vào tháng 6 năm 1952. Một chiếc Catalina đã bị tấn công và cũng bị hai tiêm kích MiG-15 của Liên Xô bắn rơi. Phi hành đoàn đã thực hiện được việc hạ cánh khẩn cấp trên mặt nước. Thông tin thêm về sự kiện kịch tính này có thể được tìm thấy trong triển lãm Hành động bí mật chiếc DC-3 đã biến mất ở tầng trệt. Chiếc máy bay này được chế tạo ở Canada vào năm 1943 với số hiệu CV-244 và phục vụ trong không quân Canada. Nó được không quân Thụy Điển mua lại, mang số hiệu 47001 và được đưa vào sử dụng vào tháng 6 năm 1949 sau khi sửa đổi. Vào tháng 8 năm 1966,
Nó khởi hành từ F2 tại Häöne ở Stockholm và sau đó được bàn giao cho bộ sưu tập lịch sử chuyến bay tại Malmö ở Linköping. Nó đã bay tổng cộng hơn 6.000 giờ. Máy bay chiến đấu chiếc de Havilland Venom của Anh là máy bay chiến đấu ban đêm động cơ phản lực đầu tiên được đưa vào sử dụng trong không quân Thụy Điển. Với chiếc máy bay này, giờ đây lực lượng không quân có thể bảo vệ lãnh thổ Thụy Điển cả vào ban đêm và khi thời tiết xấu. Chiếc máy bay này được cung cấp bởi cùng một nhà sản xuất của Anh với chiếc Vampire. Hãng có danh tiếng tốt trong không quân Thụy Điển. Tổng cộng có 60 máy bay đã được chuyển giao. Chúng được gọi là J-33 trong lực lượng không quân. Sứ mệnh Venom được trang bị radar và có khả năng hoạt động trong bóng tối. Một phi công và một hoa tiêu điều khiển chiếc máy bay 2 chỗ ngồi. Người điều hướng tập trung vào hình ảnh radar của máy bay và sẽ thông báo cho phi công cách tiếp cận và tấn công một mục tiêu nhất định. Để giúp máy bay có thêm tầm hoạt động, nó được trang bị các thùng nhiên liệu ở đầu cánh giúp cho Venom có hình dạng đặc trưng. Venom không được trang bị ghế phóng. Không phải chiến tranh, không phải hòa bình. Chiến tranh thế giới thứ hai có nghĩa là Liên Xô và Hoa Kỳ là đồng minh và họ cùng nhau đánh bại Đức Quốc xã vào năm 1945. Khi chiến tranh kết thúc và bản đồ thế giới có thể được vẽ lại, không còn gì có thể đoàn kết hai nước lớn quyền hạn. Sự hiểu biết giữa họ đã được đánh đổi bằng sự nghi ngờ và một cuộc chiến giành uy tín, một cuộc chiến tranh lạnh. Chiến tranh lạnh diễn ra liên tục và bằng mọi biện pháp. Các quốc gia đã chiến đấu bằng proxy trên khắp thế giới. Họ chiến đấu tại bàn làm việc và trên các đấu trường thể thao bằng hoạt động gián điệp và phá hoại. Nhiều phương pháp khác nhau đã được sử dụng để ngăn chặn sự lây lan của hệ tư tưởng sai lầm. Chỉ trong những dịp các siêu cường mới gặp nhau trực tiếp, đôi khi họ đứng về cùng một phía. Khi các quốc gia từ lâu đã là thuộc địa chủ yếu dưới sự cai trị của Anh và Pháp đòi tự do, các siêu cường trong nhiều trường hợp đã hỗ trợ các quốc gia đó trong cuộc chiến chống lại các cường quốc cũ. Trong câu hỏi quan trọng nhất, họ nhất trí, không ai muốn một cuộc chiến tranh hạt nhân. Chiến tranh lạnh trong thời đại thế giới thứ hai những năm 1940 kết thúc vào năm 1945. Những quả bom nguyên tử Mỹ thả xuống Nhật Bản là chương cuối cùng khủng khiếp của cuộc chiến tranh lớn nhất lịch sử. Một công chúng mệt mỏi vì chiến tranh hy vọng vào sự tái thiết và hòa giải. Rõ ràng là thế giới đang bước vào một giai đoạn mới, được gọi là chiến tranh lạnh. Thuật ngữ chiến tranh lạnh được đặt ra vào năm 1947 bởi cố vấn của Tổng thống Mỹ Harry S. Truman. Nó liên quan đến sự căng thẳng nảy sinh vào cuối Thế chiến thứ hai giữa Hoa Kỳ và Liên Xô. Tại Hội nghị Yalta năm 1945, lãnh đạo của các cường quốc chiến thắng đã gặp nhau trong giai đoạn kết thúc của cuộc chiến. Cuộc họp có ý nghĩa to lớn không chỉ đối với châu Âu mà còn đối với nền chính trị thế giới trong suốt 40 năm tới. Nước thua cuộc lớn nhất trong cuộc chiến, nước Đức, bị chia rẽ và mối quan hệ giữa hai nước Đức bị hủy hoại bởi những xung đột sâu sắc. Hai quốc gia này đã được liên kết với các siêu cường tương ứng của mình trong chiến tranh lạnh. Đồng lúc sau cuộc nội chiến kéo dài hơn 20 năm, Mao Trạch Đông Cộng sản lên nắm quyền và tuyên bố thành lập Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa trên lục địa Trung Quốc. Tổng thống bại trận tưởng giới thạch chạy sang đảo Đài Loan. Tại Hy Lạp sau Thế chiến thứ hai là cuộc nội chiến từ năm 1946 đến năm 1949. Cuộc chiến diễn ra giữa lực lượng chính phủ và phong trào kháng chiến cộng sản. Những người cộng sản đã bị đánh bại và Hy Lạp phát triển thành một quốc gia phương Tây có quan hệ chặt chẽ với Hoa Kỳ và là thành viên NATO. Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương, NATO, được thành lập vào tháng 4 năm 1949. NATO là một liên minh quân sự đòi hỏi các quốc gia thành viên phải bảo vệ lẫn nhau trước sự xâm lược từ bên ngoài. Tổng thư ký đầu tiên của NATO nói rằng mục tiêu là đẩy người Nga ra ngoài, người Mỹ ở trong và người Đức bị tiêu diệt.
TP-83P-66 máy bay vận chuyển PEMBAOKIC. Một việc mở rộng các căn cứ không quân trong những năm 1950 đã làm tăng nhu cầu vận chuyển nhanh chóng cả nhân sự và vật chất bằng đường hàng không. Chiếc máy bay ném bom B-3 cũ được chế tạo lại vốn được sử dụng để vận chuyển cho đến thời điểm này cần được thay thế và chiếc máy bay được chọn là Pembroke. Một loại máy bay vận tải hạng nhẹ của Anh có khả năng chở 10 hành khách hoặc tải trọng hàng hóa tương đương. Ngoài ra, nó có thể chở 6 cáng trong cabin. Lực lượng không quân đã đặt mua 16 chiếc Pembroke được giao từ năm 1954 đến năm 1956. 2 chiếc nữa được không quân Đan Mạch mua vào năm 1963. Sứ mệnh máy bay vận tải Pembroke, được gọi là TP-83 ở Thụy Điển, cũng được sử dụng làm lớp học trên không để đào tạo hoa tiêu và người điều khiển radar. Một số máy bay còn mang theo thiết bị tìm kiếm cho các hoạt động cứu hộ trên không, trong khi những máy bay khác được sử dụng để nghiên cứu và thử nghiệm thiết bị. 2 trong số chúng đã được sơn lại với màu trắng và xanh trang nhã và được trang bị để vận chuyển VIP. Chiếc Pembroke cuối cùng trong không quân được rút lui vào năm 1977. TP-83 không mang theo vũ khí. Máy bay này, máy bay số 83008 mang số CJP 66/52 và được giao cho F-17 ở Kalin vào tháng 6 năm 1955. Sau khi được đóng quân với một số cánh, nó đã thực hiện chuyến bay cuối cùng vào ngày 12 tháng 11 năm 1976. Một trong những lực lượng mạnh nhất thế giới trong những năm 1950, Thụy Điển được coi là có một trong những lực lượng không quân mạnh nhất thế giới với 17 căn cứ không quân và khoảng 1.000 máy bay. Nỗi lo sợ về một cuộc chiến tranh thế giới mới với vũ khí hạt nhân là rất đáng kể. Vị trí địa lý trung lập của Thụy Điển nằm giữa NATO và Hiệp ước Warsaw, đòi hỏi phải có một hệ thống phòng thủ vững chắc. Ở Thụy Điển, người ta tin rằng mối đe dọa lớn nhất là do Liên Xô gây ra và rất nhiều nỗ lực đã được dồn vào việc bảo vệ đất nước. Đặc biệt là trong lực lượng không quân, máy bay hiện đại với sự trợ giúp của chỉ huy và giám sát trên không trên mặt đất sẽ đối đầu với kẻ thù ở giai đoạn đầu bên ngoài biên giới Thụy Điển. Ban lãnh đạo lực lượng không quân cũng cho rằng nước này nên sở hữu vũ khí hạt nhân. Năm 1952, một chiếc DC-3 của Thụy Điển đang làm nhiệm vụ trinh sát đã bị máy bay chiến đấu của Liên Xô bắn hạ. Sau đó, trạng thái sẵn sàng được tăng lên và các máy bay chiến đấu luôn sẵn sàng 24/24 để đối mặt với những kẻ xâm nhập nếu chúng tiếp cận lãnh thổ Thụy Điển. Nhà nước Phúc lợi Thụy Điển trong một bài phát biểu năm 1928, Thủ tướng Per Albin Hansson đã đưa ra khái niệm về nhà nước Phúc lợi Thụy Điển. Đó là tầm nhìn dân chủ xã hội về ngôi nhà cho toàn dân được đặc trưng bởi sự hiểu biết và bình đẳng. So với các nước khác ở châu Âu, chiến tranh thế giới thứ hai có ảnh hưởng tương đối ít đến Thụy Điển. Sau chiến tranh, ngành công nghiệp Thụy Điển đã sẵn sàng xuất khẩu sang các nước trên thế giới. Nền kinh tế đang cải thiện có nghĩa là công tác phúc lợi thực sự bắt đầu cất cánh vào đầu những năm 1950. Sự thống nhất chính trị chiếm ưu thế trong phần lớn các cuộc cải cách xã hội được thực hiện từ những năm 1930 đến những năm 1950. Những ngôi nhà và thị trấn hiện đại tiêu chuẩn nhà ở Thụy Điển còn tệ hơn ở nhiều nước châu Âu. Nhu cầu về nhà ở ngày càng tốt hơn tăng lên vào những năm 1940 cùng với thời kỳ bùng nổ trẻ em. Mối đe dọa khi tình trạng bất ổn trên thế giới gia tăng, nỗi sợ hãi xưa cũ về nước Nga một lần nữa lại ngự trị trong nước. Mối đe dọa từ phía đông được cảm nhận rõ ràng. Người Nga có bom nguyên tử. Khối cộng sản ở châu Âu lớn mạnh và gián điệp Liên Xô thâm nhập vào phương Tây. Vị trí địa lý của Thụy Điển đã bị lộ. Biên giới chiếm gần một nửa chiến tuyến giữa Đông và Tây. Vũ khí hạt nhân đã sẵn sàng ở cả hai phía.
Đồng thời, các nhà khoa học trên toàn thế giới cảnh báo về hậu quả tàn khốc của chiến tranh hạt nhân. Vụ bắn rơi 2 máy bay quân sự Thụy Điển đã gây ra khủng hoảng ngoại giao giữa Thụy Điển và Liên Xô. Mối đe dọa xâm lược treo lơ lửng như một đám mây lo lắng ở phía chân trời và Thụy Điển đã chuẩn bị sẵn sàng. Phòng tổng thể sự trung lập và không liên kết sẽ giúp Thụy Điển thoát khỏi Thế chiến thứ ba. Nhưng đứng bên ngoài rất nguy hiểm. Tự do liên minh đòi hỏi một hệ thống phòng thủ vững chắc và hợp tác quân sự bí mật với phương Tây đang diễn ra, đó là nơi sẽ có sự giúp đỡ. Nhưng sự hợp tác đã đe dọa uy tín của Thụy Điển. Hành động cân bằng chính là câu trả lời. Chiến tranh hiện đại là một cuộc chiến tranh tổng lực. Trận chiến không còn chỉ giữa những người lính nữa. Mọi người phải bảo vệ đất nước và mọi người trong nước đều phải được bảo vệ. Mối nguy hiểm tiềm ẩn tên gián điệp đòi hỏi phải có một công dân có ý thức cảnh giác. Tinh thần phản kháng phải được xây dựng trong mỗi người. Thụy Điển hành động với một mục tiêu duy nhất, chuẩn bị sẵn sàng cho chiến tranh đến mức có vẻ như là gìn giữ hòa bình. Mọi người hãy like, chia sẻ, đăng ký kênh, ủng hộ mình nha, để mình có động lực làm thêm những video cho mọi người xem. Cảm ơn mọi người.